Bây giờ chúng ta sẽ học các mũi móc cơ bản. Ở đây mình sẽ chỉ các bạn làm mũi bính. Đầu tiên là mũi bính nha. Ký hiệu bằng hình của mũi bính là đây, và ký hiệu bằng chữ của nó là cái này. Rồi, bây giờ bắt đầu. Bạn móc cho mình một cái nút thắt đầu tiên. Sau đó bắt đầu từ cái mũi móc kế tiếp thì bạn mới bắt đầu đếm. Ở đây mình sẽ móc 10 mũi bính. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Mũi bính là cái mũi cơ bản làm nền cho tất cả các cái mũi móc kế tiếp. Bạn nhìn thấy nơi nào cũng có một cái mũi bính được thực hiện ở cái nền dưới đầu tiên ha. Bạn nhìn là cái mũi bính mặt trên thì nó giống như cái bím tóc vậy đó, như thế này, và mặt dưới của nó là dạng như thế này. Khi mà bạn bắt đầu móc các mũi móc đơn hay kép đôi, kép đơn chẳng hạn, thì bạn có hai cách móc ở cái chân móc này. Cách thứ nhất á, là bạn đi ở cái đường giữa này của cái bính, từ đây bạn móc qua ha. Cái thứ hai là bạn sẽ đi đường bên hông, đây, cái chân móc bên hông, mình thấy ha. Từ đây bạn móc qua. Nếu mà nhìn từ trên xuống, sau khi bạn móc thẳng thì ở đây nó vẫn giữ nguyên cái bính khi mà bạn móc ở cái chân bên hông này, mình thấy không? Còn nếu mà bạn móc từ tép giữa của cái chân móc như thế này, thì khi mà bạn móc xong thì nó chỉ còn xuất hiện lại nửa cái tép còn lại bên đây, không có bị che khuất thôi. Khác hẳn với cái kia là cái kia nó sẽ hiện luôn cả nguyên một cái bính như thế này nếu mà bạn móc ở cái chân móc bên hông ha. Đây là cái bính nền cơ bản đầu tiên mà mình học ha. Kế tiếp mình sẽ hướng dẫn các bạn cách móc mũi móc đơn. Đây là ký hiệu bằng hình của mũi móc đơn, và đây là ký hiệu bằng chữ của mũi móc đơn. Ở đây trước tiên là mình sẽ móc cái mũi bính. Sau đó bạn sẽ móc thêm lên một mũi bính nữa. Thí dụ bạn làm 10 cái mũi móc đơn thì bạn sẽ cộng thêm một cái mũi bính nữa cho mình. Tại đây là độ cao của cái mũi móc đơn ở hàng thứ hai này ha. Rồi bắt đầu. Ở đây mình đã móc sẵn 10 mũi bính. Bây giờ bạn móc lên cho mình thêm một mũi bính nữa nha. Đây. Giờ bạn móc thêm cho mình một mũi bính nữa. Rồi từ đây bạn đếm xuống 2. Đếm xuống 2 bính. Vị trí này sẽ là vị trí chân móc của mũi móc đơn đầu tiên ha. 1 2. Ngay vị trí này bạn móc lên. Bạn móc lên cho mình. Sau đó kéo cái len qua cả hai cái chân móc này, bạn được một mũi móc đơn đầu tiên. Bạn cũng có thể là đi bằng cái chân móc bên hông này ha. Nếu mà bạn đi bằng chân móc bên hông này thì ở dưới đây nó sẽ thể hiện là dạng mũi bính như thế này. Nhưng mà ở đây mình sẽ
móc cho các bạn là lấy nửa tép của cái bính thôi. Kế tiếp ha, mũi móc đơn kế tiếp kéo lên, móc qua kéo lên, mà kéo qua luôn cả hai bính này. Chân móc kế tiếp bạn làm cũng tương tự ha. Và bạn làm cho đến cuối này cho mình, móc y chang. Bây giờ là tới cái phần chân cuối cùng. Bạn móc cũng giống như cái trước, là kéo nó qua cái chân móc này rồi sao đó mình nắm kéo nó lên qua đây luôn. Và bây giờ mình đi tiếp hàng thứ ba thì bạn móc lên cho mình một chân móc, một bính, móc lên cho mình một bính nha. Rồi mình bắt đầu hàng thứ ba, quay trở lại ở đây mình bắt đầu là từ đây để bắt đầu chân đầu tiên. Bạn nhìn kỹ ha. Kế tiếp mũi móc đơn này cũng thường hay sử dụng ở trong các sản phẩm len của mình. Đây là một trong những mũi cơ bản. Rồi sau đó sẽ có những mũi nâng cao. Từ cái mũi móc đơn cơ bản này người ta sẽ tạo ra nhiều mũi móc đơn hơn nữa, nhưng mà không có làm theo cái mũi dạng bình thường này. Đằng sau mình sẽ hướng dẫn các bạn cái mũi móc đơn mà dạng nâng cao hơn. Và bạn móc như thế này cho đến hết, và đến hết thì bạn cứ móc lên một bính cho mình như thế này. Bính đó thể hiện đó là độ cao của cái mũi móc đơn này ha. Bây giờ mình cũng giới thiệu bạn là mũi móc đơn, nhưng mà dạng mà móc ở bên hông. Ở đây mình có 10 mũi bính, vậy bạn móc lên thêm cho mình một mũi bính nữa. Đây là độ cao của cái mũi móc đơn ha. Sau đó bạn đếm xuống cho mình 2 bính, 1 2, và vị trí ở cái vị trí thứ hai này mình bắt đầu là mũi móc đơn đầu tiên. Bạn lật bên hông qua cho mình, làm bên hông này thì lấy cái này chọc qua thì hơi khó ha, hơi khó hơn là mình đi phân nửa trên, nhưng mà khi mà sản phẩm ra thì nó đều đẹp hơn. Cái kia thì nó chỉ thể hiện nửa tép dưới thôi, nhưng mà cái mà mình đi móc ở cái phần bên hông như thế này, đi chân móc bên hông này, thì bạn sẽ thể hiện được cái mặt dưới của nó là mặt bính nguyên, một mặt bính nguyên. Đây bạn thấy không, không có phải là nửa tép như cái kia. Móc hết cho đến phần cuối này cho mình. Tới chân móc cuối cùng thì bạn cũng móc bên hông này cho mình luôn nha, ở cái mũi bính cuối cùng này nè. Rồi sau đó bạn cũng móc lên một mũi bính cho mình. Thực hiện cho mình ngay tại vị trí này ha, mũi đầu tiên. Kế tiếp, và bạn làm cho đến hết luôn ha. Và ở đây là mình lật cái phần mặt dưới lên cho các bạn coi, là nếu mà mình đi ở cái mặt bên hông thì nó sẽ là như thế nào. Đây, phía dưới này nó thể hiện là
một cái đường bính luôn ha. Còn như là lúc đầu bạn làm là móc ở nửa chân thì một hồi là ở dưới đây nó chỉ còn nửa chân dưới thôi, còn nửa chân trên nó sẽ bị che khuất hết. Đây là sự khác nhau giữa cái là móc bên hông của cái bính và móc giữa bính nha. Đây cũng là mũi móc đơn. Độ dày ở dưới đây sẽ bằng với lại độ dày của bên trong sản phẩm. Còn nếu bạn móc nửa chân bính thì ở ngoài đây nó chỉ còn có nửa bính thôi nên nó sẽ mỏng hơn bên trong ha. Khác nhau chỉ là chỗ này thôi. Kế tiếp là phần này mình sẽ hướng dẫn các bạn thực hiện, đó là mũi dời hay còn gọi là mũi trượt. Ký hiệu bằng hình của mũi dời là ở đây và ký hiệu bằng chữ của nó là cái này. Mũi dời, tính chất của mũi dời là dùng để di chuyển cái mũi móc len vào bên trong vị trí mà mình cần di chuyển. Bằng không mũi dời này bạn hay gọi là mũi trượt đó, là bạn dùng để kết nối giữa hai cái sản phẩm len lại với nhau. Ở đây là mình đã có sẵn, móc sẵn một dãy ở dưới đây rồi ha. Rồi bây giờ mình sẽ thực hiện mũi dời trên cái len màu tím này. Mình sẽ dùng màu khác để cho các bạn nhìn thấy rõ hơn ha. Đây, đầu tiên là mình sẽ thực hiện mũi dời mà không có dấu, có nghĩa là mũi dời đó nó sẽ hiện ở trên cái bề mặt phẳng này luôn. Đây bạn xem mình làm nha. Móc nó qua cái chân móc đầu tiên, sau đó nắm kéo nó qua luôn cái móc này cho mình nha. Kế tiếp bạn ở cái chân móc này bạn nắm kéo qua cho mình, bạn thấy là cái mũi dời này nó hiện thẳng ở trên cái mặt trên luôn. Đây. Sau đó một hồi mình sẽ hướng dẫn đến các bạn là cái mũi dời nằm ẩn hơn. Ở đây là mũi dời, bạn để ý kỹ nha, mũi dời này là hiện ở mặt trên của sản phẩm luôn. Đây. Ở đây vẫn giữ nguyên hai bính, rồi thêm hai bính của mũi dời bên đây. Rồi bây giờ là mũi dời ẩn. Bạn chỉ ở nửa cái tép của cái chân móc này thôi, dùng nửa tép sau. Bạn móc qua cho mình như thế này. Bạn thấy sự khác biệt nhau rồi ha. Một hồi mình sẽ so sánh giữa hai cái cách dùng mũi dời này. Rồi tùy vào cái sản phẩm bạn yêu cầu cần dùng mũi dời kiểu nào thì bạn sẽ dùng mũi dời kiểu đó cho mình. Đây. Cái mũi dời sau là bạn sẽ thấy là nó sẽ nằm ở cái phần này, làm cho cái mũi dời nó bằng phẳng với lại cái sản phẩm. Còn ở đây là mũi dời này hoàn toàn nằm cộm trên cái sản phẩm. Bạn nhìn thấy ha. Ở đây nè, bạn sẽ đếm được nửa tép, 3 cái lần của nửa tép. Còn ở đây nửa tép đây nữa. Ở đây chỉ có 2 tép thôi. Bởi vậy độ mỏng ở đây sẽ mỏng hơn, và cái mũi dời này nó sẽ được ẩn ở dưới cái sản phẩm này, ẩn bằng với sản phẩm này, và nó không có bị cộm lên giống như thế này. Tùy vào cách sử dụng của bạn mà bạn chọn cái mũi dời phù hợp nha.